Xin được chào mừng toàn thể quý vị đã quay trở lại phần phân tích và bình luận của chúng tôi ngày hôm nay. Và ngày hôm nay chúng ta có một cái phần phân tích bình luận liên quan tới chính trị của Trung Quốc với cái chủ đề là nằm yên không làm gì mặc kệ. Thì cái chủ đề này đã được cái trào lưu này đã được giới trẻ ủng hộ rất là nhiều, và đây là một cái trào lưu với một cái động thái là nằm yên mà không làm gì cả, mặc kệ cho cái việc cho đi, nó đe dọa cái sự phát triển của nền kinh tế đất nước Trung Quốc. Và ngay sau đây chúng ta sẽ đi vào phần phân tích và bình luận cái chủ đề nằm yên mặc kệ và không làm gì, nó đe dọa như thế nào và đe dọa ra sao, và khiến cho ông Tập Cận Bình cũng như là Bộ Chính trị của Đảng Cộng sản Trung Quốc phải lo lắng như thế nào quý vị ha. Chúng ta sẽ đi vào phần điểm tin chi tiết. Trào lưu nằm yên và được đông đảo người Trung Quốc hưởng ứng, và nó đe dọa cái phá nát mộng Trung Hoa của ông Tập Cận Bình. Thì chủ nghĩa nằm yên được biết đến như là một cái trào lưu nằm yên và mặc kệ, chỉ sự không làm gì cả, nó chỉ cái sự việc mà không làm gì cả trong mọi vấn đề. Nằm yên không phải là một cái chuyện mới lạ ở Trung Quốc, nhưng mà ngày càng có nhiều giới trẻ hưởng ứng và nó đe dọa sự phát triển của nền kinh tế của đất nước. Trong nhiều tháng qua, những cái tranh luận xung quanh cái việc nằm yên đã len lỏi khắp cái xã hội của Trung Quốc. Nó tác động đến mọi người và trở nên cái phổ biến đến mức mà ông Tập Cận Bình phải đích thân lên tiếng về phê bình. Tạp chí Cầu Thị của Đảng Cộng sản Trung Quốc vào hôm ngày 15 tháng 10 đã tải cái phát biểu của ông Tập Cận Bình cần phải ngăn chặn cái sự trì trệ của các tầng lớp trong xã hội. Nó khơi thông các kênh động viên xã hội đi lên, tạo cơ hội cho mọi người trở nên giàu có và hình thành một cái môi trường để mà cải thiện mà mọi người đều tham gia, tránh cái tình trạng mà co lại và nằm yên. Thì thông điệp của ông Tập nhắm thẳng vào những cái bạn trẻ trong cái trào lưu nằm yên, một cái trào lưu được cho là có thể mang lại cái rủi ro cho cái giấc mộng phục hưng dân tộc của Trung Hoa mà ông nhắm đến kể từ khi trở thành cái lãnh đạo của Trung Quốc năm 2012. Trào lưu nằm yên gây bão Trung Quốc là gì? Nó được giải thích như thế này quý vị, nó được giải thích một cách rõ ràng như sau và chúng ta sẽ biết nó. Nằm yên là một cái từ phổ biến trên cái mạng internet của Trung Quốc. Những cái người ủng hộ cái việc nằm yên này, cái trào lưu nằm yên này, nó cho rằng cái sức ép của cuộc sống là không thể chịu đựng được. Họ quyết tâm rút khỏi tất cả những cái phấn đấu hay là cạnh tranh. Từ này cũng được hiểu là sự thỏa hiệp, từ bỏ, phớt lờ trước tất cả các vấn đề của cuộc sống. Thay vì cố gắng học tập, mua nhà, tham gia lập nghiệp, những cái người mà theo cái trào lưu nằm yên này họ quyết định mặc kệ và không quan tâm tới. Một cái báo cáo của chính quyền thành phố Tuyên Thành, tỉnh An Huy của Trung Quốc thì mô tả cái thế hệ trẻ được lựa chọn nằm yên như là một cách thoát khỏi cái vòng tuần hoàn, làm thêm giờ, thăng chức, kiếm tiền và mua nhà. Nằm yên không thể hiện một cái lối sống quá mới mẻ của Trung Quốc, song mà từ này được chia sẻ rất là rộng rãi trên mạng internet kể từ tháng 4 năm 2021 và nó được đón nhận đông đảo, đặc biệt trong cái thế hệ trẻ. Trên cái nền tảng Stay Bar của Baidu, một cái người có tên là Luo Haozhong ở cái độ tuổi 20, họ kể về cái việc mà anh ta đã chấp nhận cái lối sống tối giản này trong 2 năm. Cuộc sống chỉ việc nằm xuống, nằm xuống và nằm xuống mà thôi. Luo viết trong cái bài đăng có tiêu đề là nằm yên là một cái công lý. Anh ta mô tả bản thân sống không có tham vọng và không có sức ép, không có việc làm ổn định và ở cùng với bố mẹ tại tỉnh Chiết Giang. Khi mà cảm thấy có hứng thú, Luo sẽ lái chiếc xe 3 tiếng đồng hồ đến cái thành phố Đông Dương trong tỉnh, nơi mà có phim trường lớn nhất thế giới. Tại đây, Luo tìm được cái công việc mà anh cảm thấy hài lòng, đó là đóng vai sát chết trong các bộ phim khác nhau. Bài đăng đính kèm hình ảnh của Luo nằm dưới đất trong cái trang phục cổ trang của Trung Quốc để mà nhập vào vai xác chết. Thì bức ảnh được chia sẻ chóng mặt trên mạng xã hội của nước này. Khi mà tôi nằm yên, tôi có nghĩa là tôi chỉ nằm xuống và chẳng làm gì cả, Luo nói trong cái bài phỏng vấn với báo chí. Nằm yên là một cái tâm thế mà trong đó tôi cảm thấy rất là nhiều thứ nó không đáng để mình phải bận lòng. Lý do mà cái trào lưu nằm yên này thu hút giới trẻ Trung Quốc là vì sao? Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, những cái câu chuyện và tương tự về người trẻ của Trung Quốc thiếu cái động lực thì không còn xa lạ nữa. Một cái nhóm lao động nhập cư từ cái nông thôn lên thành thị tự xưng là Sanskrit, gọi là đại thần Tam Hà, thì từng gây xôn xao trong dư luận Trung Quốc là họ sinh sống ở một khu vực ở cái Tam Hà, ở quận Long Hoa của thành phố Thẩm Quyến, tỉnh Quảng Đông, và thường nhận những cái công việc thời vụ trả tiền trong ngày, bởi vì cho rằng cái việc trong các nhà máy nó vất vả và không được trả công tương xứng.
Thì cái khẩu hiệu của cái nhóm này á, là với một cái ngày tiền công bạn có thể vui 3 ngày. Họ ngủ trong các công viên công cộng, họ ăn mì ăn liền và giết cái thời gian trong các quán internet công cộng cho đến khi á, hết tiền thì họ ngưng. Tuy nhiên, giới chức ở địa phương đã xử lý St. Scott và họ chưa bao giờ gây được cái tiếng vang lớn như là trào lưu nằm yên. Theo cái tờ SCMP, áp lực và khó khăn dường như rất là khó để mà vượt qua đối với các hàng triệu người lao động đã làm việc tại miệt mài theo cái mô hình là 996. Nghĩa là làm từ 9 giờ sáng cho đến 9 giờ tối, 6 ngày một tuần mà vẫn không thể mua được nhà và cũng không có được cái sự hài lòng trong công việc. Điều này khiến cho nhiều người mất đi cái động lực để mà cố gắng, không khiến cho họ tìm đến cái việc nằm yên. Rủi ro đằng sau cái trào lưu nằm yên này là gì? Từ những cái nhân viên công sở ở các thành phố lớn cho đến cái sinh viên đại học, cả một cái đội quân những cái người trẻ nhất trí ở Trung Quốc đã lên mạng xã hội và internet phát đi những cái thông điệp trong vài tháng gần đây tuyên bố họ là thế hệ trẻ nằm yên. Trên khắp cái Trung Quốc, áo phông in những cái khẩu hiệu như là không làm gì ngoài cái việc nằm yên đã cháy hàng. Nhà chức trách nhiều địa phương đang cố gắng khắc phục cái hiện tượng này do lo ngại có thể thách thức trật tự xã hội hiện có. Theo cái tờ SCMP, về dài hạn, nằm yên không chỉ ảnh hưởng đến cái tiêu dùng và tăng trưởng của Trung Quốc mà còn tác động đến cái tỷ lệ sinh đẻ vốn đang xuống thấp ở nước này và đang đe dọa cái hệ thống phúc lợi của xã hội. Các nhà tâm lý học và các bác sĩ cảnh báo trào lưu này nó kéo dài làm cho gia tăng cái rủi ro sức khỏe về thể chất lẫn tinh thần, thì bao gồm các bệnh lý về tim hay là bệnh trầm cảm. Thì theo tiến sĩ Gavin Shin-Hintil, cựu phó giáo sư ở Đại học Thâm Quyến, cho rằng không khó để hiểu cái sự nóng ruột của giới chức Trung Quốc trước cái thái độ nằm yên của một bộ phận người dân. Nếu mà tình trạng này nó lan rộng, nó sẽ tác động đến kỳ vọng của người trẻ đối với sự tăng trưởng thu nhập, tiêu dùng, hôn nhân và sinh con. Điều này sẽ gây bất lợi cho khả năng tránh bẫy thu nhập trung bình của Trung Quốc khi mà tăng trưởng và thu nhập đang đình trệ. Ở trên các phương tiện truyền thông của nhà nước Trung Quốc đã nỗ lực đưa ra mọi người trở lại với cái luồng tư duy chính thống. Tờ Nhật báo Phương Nam chỉ trích cái trào lưu nằm yên là đáng xấu hổ. Hồ Tích Tiến, ông là cái người tổng biên tập của thời báo Hoàn Cầu, nói rằng người trẻ niềm hy vọng của đất nước, chính bản thân họ và cả đất nước đều không cho phép họ cùng nhau nằm yên. Các nhà phân tích nói rằng trào lưu mặc kệ đặc biệt đã gây khó chịu cho giới chức của Trung Quốc bởi nó phản ánh một cái tình trạng âm thầm nhưng mà không hề dễ dập tắt. Bởi mà cái việc đưa ra hàng triệu người khỏi cái giường và buộc họ tham gia vào các hoạt động của xã hội đã khác hoàn toàn với cái việc trấn áp các cuộc biểu tình. Và chúng ta đã kết thúc lại cái phần phân tích và bình luận trong cái chủ đề trào lưu nằm yên tại Trung Quốc. Nó đe dọa tới cái mức độ, nó đe dọa tới cái nền kinh tế cũng như là chính trị của Trung Quốc và khiến cho ông Tập lo lắng rất là nhiều, cũng như nhiều giới chức Trung Quốc. Và cái trào lưu này nó bắt nguồn từ cái việc cái giới trẻ, một số bạn trẻ họ nhận thức điều gì rằng theo cái làm việc theo cái mô hình đó là 996, nghĩa là một ngày làm việc từ 9 giờ sáng tới 9 giờ tối mà 6 ngày liên tục trong một tuần, nhưng mà tới một thời gian dài sau họ vẫn không có đủ khả năng để mua một cái căn nhà, họ không có đủ khả năng để chi tiêu cho những cái việc hàng ngày, cho nên họ quyết định nằm yên. Họ có mục đích của họ đâu mà phần lớn giới trẻ bây giờ họ đang truyền nhau, nghĩa là họ lan tỏa cái việc sự việc nằm yên này giống như một cái trào lưu, lan tỏa cái trào lưu nằm yên trong giới trẻ, và nó là điều để cho cái giới chức của Trung Quốc và điều đặc biệt là khiến cho ông Tập Cận Bình lo lắng cái vấn đề nền kinh tế, trong khi cái giới trẻ là đại diện của đất nước mà họ đã vướng vào cái trào lưu này. Thì cả một cái thế hệ, các bạn hãy biết đi, bao nhiêu triệu dân, và cái giới trẻ họ gần như là không muốn làm việc, họ không muốn phấn đấu nữa, họ không muốn tranh giành nữa, họ không muốn cố gắng, họ không muốn dành dụm, họ không muốn nhảy vào cái công cuộc kiếm tiền để rồi sở hữu nhà này kia nọ. Nhưng mà thực sự bao nhiêu năm trời họ cảm giác một điều, họ cố gắng rồi nó cũng như không. Đó là cái dấu hiệu cho thấy một cái thế hệ trẻ đại diện cho một đất nước mà họ đang vào cái trào lưu phải nói là đáng sợ và đáng lo. Thì đây cũng là một cái mối lo của Đảng Cộng sản Trung Quốc hiện tại bây giờ. Ông Tập cũng như những người mà làm với bộ chính trị của Trung Quốc, họ đang kêu gọi và phê phán cái hành động này nhằm mục đích là làm cho giới trẻ thức tỉnh lại, hãy cố gắng mà lo làm việc. Nhưng họ nhận ra một điều rằng dù có cố gắng làm việc đi chăng nữa, dù có miệt mài lao vào cái công việc kiếm tiền đi chăng nữa, thì những cái mục đích và những cái mơ ước của họ cũng sẽ không thực hiện được. Đâm ra
họ thực hiện cái trào lưu này và mong muốn nó lan tỏa ngày càng nhiều hơn. Thì đây cũng chỉ có mối lo, đây cũng là một trong những cái mối lo mà khiến cho ông Tập Cận Bình phải nghĩ ngợi rất là nhiều và đang tìm cách để mà giải quyết cái vấn đề trào lưu này. Họ không hề phản động hay là họ không hề chống lại chính quyền, họ cũng không làm nhiều gì mà để gọi là vi phạm pháp luật, cho nên không thể trấn áp hay là thực hiện những cái hành vi mà giống như là trấn áp những người biểu tình thì không được. Cho nên họ đang tìm cách, đặc biệt là cái giới báo chí cũng như giới tuyên truyền ở Trung Quốc, họ đang tìm cách để mà dừng về cái giới trẻ và cho rằng những cái việc này là làm đáng xấu hổ và không nên noi gương nó, cũng như là họ đang tìm cách để mà ngăn chặn và nói ra những cái điều mà không hay. Bên cái bộ phận tuyên truyền của Trung Quốc họ sẽ tìm bằng mọi giá mọi cách để mà tuyên truyền cho rằng điều này là xấu và không nên thực hiện theo, chứ không thôi một cái thế hệ trẻ bao nhiêu con người ở Trung Quốc họ chỉ cần 50% cái lượng giới trẻ hoặc là sinh viên ở cái trường đại học của Trung Quốc mà họ làm theo cái trào lưu này chỉ trong một thời gian ngắn thôi quý vị, nó sẽ làm kinh tế trở nên trì trệ hơn. Họ chỉ đơn giản một việc là họ không cố gắng làm thôi đó, họ trở nên lười biếng hơn, lười nhác hơn, không phấn đấu, không cố gắng gì để tất cả, không cần làm gì cả, chỉ đủ ăn rồi thôi ngưng, chứ không có đặt cho mục tiêu đó quý vị ha. Thì để khép lại cái chương trình ngày hôm nay, mình có chia sẻ cái buổi phân tích bình luận như vậy, thì rất mong rất vui cảm ơn cái chị ủng hộ và xem cái video của mình trong thời gian vừa qua. Rất mong tiếp tục nhận được sự ủng hộ của quý vị bằng cách là nhấn vào nút like hay là nhấn vào nút đăng ký và nhấn vào cái chuông để có thể nhận được những cái buổi phân tích và bình luận, cũng như là kèm với đó là mình sẽ tìm kiếm những cái thông tin nóng hổi, những cái thông tin mà được cập nhật từ trong nước và ngoài nước, đặc biệt là thông tin liên quan tới vấn đề Trung Quốc. Mình sẽ cố gắng cập nhật để mà mang đến cho quý vị những phút giây thư giãn và cập nhật tin tức kịp thời. Xin được cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Sẽ gặp lại tất cả mọi người ở một video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.